hai bạn Đức khác. Anh Kiệt đã biến hình rồi anh ơi. Giờ anh ta tạo ra hai bạn Đức để đánh bại, và nơi anh ta chấp ba thằng Đức để anh ta đánh bại được anh Đức chết. Mà nhưng mà có nó sức mạnh như vậy là nó mới nó mới chết ba thằng anh em đã đánh chết lúc nãy, phải không? Một có người bạn hắn bạn ta đã khá khỏe mạnh, đánh được Đức có siêu năng lực flash. Đức hai sinh đôi kia đã xuất hiện và Kiệt đã trở thành áo cam sọc đen. Bây giờ phải không vô cùng với Kiệt nữa, nhưng mà còn anh em đến sự nó